Okay, so barbecue Szechuan Char Siu. So 2 pounds of pork shoulder. Đó, những cái We're just cutting out some fat. mấy mỡ nhưng mà bỏ bớt. Yeah. Bỏ mỡ bớt. Đó, giờ sắc mỏng mỏng một chút để ướp Yeah, we're just cho nó gonna... nhuyễn một chút. Okay, so this is 1 shallot and 3 cloves of garlic. Yeah. Yeah. Dạ, cho Just nó mash, nhuyễn. mash, mash. Nhuyễn quá thôi. It's not too crazy. Cho nửa 1/3 thôi. Tại vì nó còn nhiều gia vị khác nữa. Right. Sugar đó, cái xá xíu thì nó hơi ngọt ngọt một chút. Cho 3 muỗng cà phê Right. đường. 3 teaspoons of sugar. This is pepper. Tiêu nửa muỗng cà phê. Half a teaspoon of ground pepper. Củ vị hương nữa. Oh, okay, so the 5 spice powder. Cho 1/3 muỗng thôi để cho nó có mùi vậy thôi chứ không có xài nhiều. 1/3 of a teaspoon. Yeah, that's it. Yep. Okay, so this is the seasoning here Yeah. for the pork seasoning, roast red pork. And then the Char Siu. Okay. Ơi, cho 1 muỗng 2 muỗng canh đi. Okay. 2 tablespoons. Yeah. That's it. They actually recommend that whole thing, but it's too much. Tại cái bịch đó nó kêu mình dùng hết cái bịch luôn, right? Nhưng mà cái bịch nó nhiều quá, right? Tại sometimes it's too sweet. Cái này ngọt lắm. Yeah, too sweet. Okay, mix, mix, mix. Okay. So 3 Mình xài Maggi không à? Ăn nó mùi Maggi quen rồi. spoons. 3 muỗng canh. Okay, 3 tablespoons of soy sauce. Yeah. Canh. 1 tablespoon of oyster sauce. Really deep flavors here. Đó, vậy thôi đủ rồi đó. Coi cái chai đâu. Cái chai này. The pen. Nó nhiều hiệu. Lots of brand, obviously. Nó nhiều. Hiệu nào cũng được hết, miễn oyster sauce thôi. Oyster sauce nó nhiều hiệu lắm. Đó. Okay, this is homemade onion oil. 2 tablespoons. 3 đi. Cho nó Okay, 3. Cái này mình làm á. mình làm nó để ướp thịt á, So we're gonna spike it up with some rum. cho nó This thơm is á. some spiced rum. Đó A vậy thôi à. tablespoon. Any type of rum, right? Nha, rum này, rượu trắng cũng được nữa. White wine too. Quay quay á, It's good, yeah. thì mình dụ nấu ăn cũng được. Cooking white wine, yeah. This is a marinade. Thơm cái mùi xá xíu thử rồi. You can smell it. Mình thì sắc nhỏ nhỏ vậy, tùy theo thôi, ai muốn sắc nhiều sắc. Yep. Ở ngoài nhà hàng nó bán này sắc một cây dài dài, còn mình sắc dày đi để dễ nướng á. Yeah. We cut it shorter just so it's easier to cook. Đó, bây giờ là đổ hết cái tô sốt này vô đây nè. All the sauce goes in there. Dạ, rồi massage cho nó. And then we marinate. Every last bit. No waste. And now Rồi trộn đều lên. mix, mix, mix. Để chừng nào ăn thì nướng thôi. Right. Nướng Để với mấy lửa. tiếng tủ lạnh rồi. Ướp thì chừng 2 tiếng là nó nướng được rồi. Yeah.
You can Mình eat it chưa within ăn. 2 hours. Mình chưa ăn thì mình để tủ lạnh vậy Leave it thôi. in the fridge. Cover it. Thì càng lâu càng thấm thôi, right? Yeah. So the longer you leave the marinade, obviously, the stronger the deep flavors go into the meat. Okay, bây giờ nướng. Miếng xá xíu. Yeah, mình ướp mấy tiếng đồng hồ rồi. Hồi trưa tới giờ. 3-4 tiếng rồi đó. Yeah, it's been marinating for 3 to 4 hours today. Put it in the air fryer. We love using the air fryer. Okay, so Giờ tại thịt này nó có ướp đường á, nó hơi ngọt á, cho nên mình chỉ bấm 180 trước đi, yeah, rồi 15 phút. okay, 15 minutes and then we'll check on it. Dạ. Đó 15 phút á. Yep, Để xào. yeah. We lower the temperature just because the Trước meat đi. is sweet. Thì khác nhau á, mình cứ canh thôi. Okay, so we turned it already. Nè, Oh yeah. ngon á. We flipped it already. Nướng Yes. nó Nice. nè, lấy ở đây luôn. Yep. Nóng quá. Thơm á hả? Nóng á. Ngon. Nice. Char Siu. Cho xíu á. Ăn với cơm. Lấy cơm, ăn với hủ tiếu, làm bánh bao, Đủ thứ hết á. đủ thứ hết rồi nha. Yeah. Nóng quá trời. Ngon ha. Nice. So good. Giống cái chỗ Yummy, mình yummy. mình lấy Giống không? cái chỗ mình mua á hả? Cái này cái đám này ra ăn luôn đi, rồi lát nữa mình nướng cho tô kia khác.